Hello, xin chào các bạn. Rất vui thì các bạn đã quay lại với kênh của Hưng NK Vlog. Hôm trước mình đã có chia sẻ 10 điều thú vị bất ngờ khi mình sử dụng chiếc xe VinFast Clara này trong một cái video trước. Thì cái video này thì Hưng sẽ nói về 10 điều bất tiện khi mình sử dụng chiếc xe VinFast Clara này. Thì đó là trải nghiệm thực tế của Hưng trong một thời gian dài sử dụng. Thì điều đầu tiên mà Hưng muốn đề cập ở đây đó chính là vận tốc tối đa. Tại sao phải là vận tốc tối đa nha? Như các bạn đã biết thì chiếc xe VinFast Clara này chạy max tốc độ, hết tốc độ chỉ đạt dưới 50 km/h mà thôi. Thì chính vì lẽ đó khi ra đường lớn như thế này thì mình cảm thấy bị đuối sức so với xe máy bình thường. Rất khó để bạn vượt nếu bạn là một thanh niên thích tốc độ như mình. Vì vậy đây là một chiếc xe không dành cho những ai đam mê tốc độ các bạn nhé. Nhưng bù lại khả năng bứt tốc của chiếc xe ở dải tốc độ từ 0 đến 50 km thì nó cho mình cảm giác như là mình đang lái chiếc xe Exciter 150 phân khối vậy. Cũng khá là mạnh đó các bạn ạ. Thì chạy trong nội thành, nơi mà đất chật người đông thì chiếc xe này nó thể hiện một sức mạnh khá là đáng nể so với những chiếc xe 110cc khác. Bạn có thể lạng lách vượt các kiểu trong nội thành là dư sức luôn. Miễn sao mà bạn đừng có ra con đường lớn giống như mình đang đi như vậy nè, là mình đang chạy mất tốc độ luôn á, mà nó cứ tèn vậy đó. Thì điều thứ hai mà mình muốn đề cập đến đó chính là quãng đường đi được sau một lần sạc đầy. Thì nhà sản xuất công bố là 80 km ở cái điều kiện mình nghĩ là trong cái nơi thử nghiệm thôi. Chứ thực tế ở ngoài thì mình tính luôn mọi thể loại địa hình chở nặng, đi đêm, bật đèn các kiểu, thì mình cho là xe đi được chính xác là cỡ 60 đến 65 km là chạy hết pin luôn đó nha. Những ai đi xe này rồi thì sẽ biết ở 5 km cuối cùng cũng giống như là dưới 10% pin đó, thì lúc đó xe nó yếu, nó giống như là con rùa bò vậy đó. 20 km/h, cái 10 km/h, nói chung là trông nó thật là thê thảm các bạn ạ. Vậy nên mình xin tóm tắt lại là mình luôn sử dụng cái chiếc xe này trong vòng bán kính là 60 km thôi. Có nghĩa là 30 km đi và 30 km về thôi. Và trên 15% pin á, thì mình mới sử dụng, còn trường hợp nào bí bách lắm á, thì mình mới sử dụng dưới 15% pin thôi. Chứ còn dưới 15% pin thì nó chạy chậm lắm. Ngoài ra thì cái khoảng đó là mình đem sạc liền chứ mình không xài. Mình sẽ làm một video để nói về cái việc ảnh hưởng của cái dung lượng pin còn lại đến cái tốc độ của xe. Dung lượng pin càng thấp thì tốc độ xe nó càng giảm. Thì các bạn hãy đăng ký để theo dõi cái video tiếp theo đó nhé. Thì cái điều thứ ba mà mình muốn nói ở đây là xe này chạy quá êm. Tại sao xe chạy quá êm là mình lại phàn nàn nha? Thì cái xe mà bạn chạy quá êm á, thì sẽ không phát ra tiếng động, nó khiến cho cái người đi trước bạn á, không có biết là có một cái vật thể đang tiến đến họ. Thì đồng nghĩa với việc là bạn phải kiểm soát cái con đường trước mặt bạn một cách nghiêm túc. Nếu mà bạn muốn vượt một chiếc xe nào đó, hoặc là bạn cảm thấy ai sắp băng qua đường á, thì bạn nên bóp còi thì bạn mới vượt, chứ không thôi là họ không hề biết bạn đang lao tới với tốc độ là 50 km/h. Tai nạn nếu mà xảy ra thì cũng không biết nói như thế nào. Hãy kiểm soát đoạn đường phía trước tay lái của mình một cách tỉnh táo các bạn nhé.
Điều thứ tư mà mình muốn nói ở đây đó chính là những cái đại lý bảo dưỡng xe. Thì hiện tại mình đang ở thành phố Hồ Chí Minh và ở Sài Gòn thì chỉ có 2 đại lý thôi, một ở quận 7 và một ở quận Gò Vấp. Nhưng đại lý ở quận 7 thì chỉ mở bán xe và phụ kiện thôi, chưa được cấp phép bảo dưỡng và sửa chữa. Do vậy nên mỗi lần đi bảo dưỡng mình phải từ quận 2 và chạy sang Gò Vấp. Nó phải nói là nó phê đấy. Đây là cái đặc điểm được coi là khá bất tiện khi mà nhà sản xuất xe VinFast nên gấp rút hoàn thiện hệ sinh thái để hỗ trợ tối đa cho những người tiêu dùng, những người mà đang ủng hộ sản phẩm của VinFast. Mình đã làm một video clip để đi bảo hành xe ở Gò Vấp, bạn có thể tham khảo video clip đó ở phía trên góc phải màn hình. Điều thứ 5 mà mình muốn nói đến đó chính là việc gắn thêm đồ chơi cho xe, hay còn gọi là độ xe. Thì như mình đã nói ở trên thì cái việc bảo hành nó còn cũng khá là vất vả đấy, do cái hệ sinh thái để hỗ trợ người dùng thì nó còn rất là mới. Xe này đang số lượng bán ra thị trường rất là ít, nên phải nói là mọi việc nó rất là hiếm có và khó tìm. Bạn muốn độ pin cho nó tăng dung lượng cũng khó, muốn gắn niền bảo vệ xung quanh xe cũng vất vả, phải nói là vất vả hơn những chiếc xe máy bình thường khá nhiều. Thì điều tiếp theo là điều thứ 6 mình muốn đề cập với các bạn, đó chính là về giá của chiếc xe này. Thì nhân tiện mình sẽ cho các bạn xem cái bảng giá lăn bánh của VinFast Clara. Cái bảng giá lăn bánh này có cái dòng tô đỏ là giá lăn bánh. Thì hiện tại VinFast đang áp dụng giá của lô thứ 2 thôi, đó là 40 triệu cho lithium và 25 triệu cho phiên bản ắc quy trì. Nhưng mà sắp tới là 1 tây tháng 5 nè, theo thông tin mình đọc trên mạng á, thì nó sẽ áp dụng giá của lô thứ 3 vào 1 tháng 5, đó là 57 triệu cho phiên bản lithium và 34 triệu cho phiên bản VinFast Clara ắc quy trì. Một cái giá khá là chát. Theo mình thấy cái giá này giống như là không thể mua được luôn vậy đó. Vấn đề tiếp theo mà mình muốn đề cập đó chính là vấn đề tiện ích của chiếc xe. Thì bên cạnh những tiện ích rất là tiện lợi thì chiếc xe này còn có một cái khuyết điểm, đó là cái hộc để đồ là không có nha các bạn. Cũng không có cái sạc 12V trên xe giống như các đối thủ cạnh tranh của họ. Thì đây là một chi tiết rất bất tiện đối với các chị em phụ nữ thường hay đi chợ hoặc làm văn phòng đó. Những cái người mà là khách hàng chủ yếu của chiếc xe này thì chỉ mong là hãng sẽ nâng cấp cái tiện ích này trong tương lai để phục vụ tốt hơn khách hàng của mình. Và điều thứ 8, cái điều bất tiện thứ 8 mà mình muốn đề cập đến đó chính là gầm xe thấp. Vâng ạ, cái gầm xe của chiếc xe này thì thật sự thấp. Mà các bạn biết đường ở Việt Nam mình thì leo lề chính là một đặc sản đúng không ạ? Bạn mà ôm chiếc xe này leo lề thì nó cả kẹt kẹt hoài luôn á, nghe nó rất là đau bụng. Nhưng mà đã có một cái giải pháp để xử lý cái tình trạng này thì mình sẽ bật mí cho các bạn biết trong những video sau. Hãy đăng ký kênh để theo dõi những cái video tiếp theo mà mình khắc phục cái vấn đề này cho bạn xem nhé. Và tiếp tục chương trình mắng vốn nhà sản xuất, đó là điều thứ 9, đó chính là tay ga rất là nhẹ và nhanh nhạy. Nếu bạn đang đi xe máy mà chuyển sang đi xe điện thì rất cần một khoảng thời gian để bạn làm quen, vì tay ga của xe điện nó rất là nhẹ và nhạy nha. Điều này làm cho mình khá là khó chịu trong những ngày đầu làm quen với xe, vì nó thốc ga bất ngờ là mình cảm giác chóng mặt buồn nôn luôn. Nhưng mà điều này đã được kiểm soát sau một tuần sử dụng đó các bạn. Thì mình đã quen với cảm giác lướt trên mây với xe điện rồi. Khi đi lại xe xăng á, thì cảm giác tay ga nó là lì lì, và như cái bánh xe nó giống như mà nó gắn cục tạ nó chạy hay sao á, nó chậm chậm mà nó lì lắm, thì còn không còn lả lướt giống như đi xe máy điện nữa. Điều bất tiện số 10 và cũng là điều cuối cùng thì đó chính là khởi hành ngang dốc. Và điều này cực kỳ quan trọng nha các bạn. Bây giờ mình ví dụ các bạn đây lên cầu Phú Mỹ hoặc là cầu Sài Gòn mà nó kẹt xe ngay dốc và bạn đang đi lên đi, thì đối với xe xăng thì nó không sao cả, nhưng đối với xe máy điện thì nó là cả một chân trời gia tấn luôn á. Chính vì cái tiện ích bóp thắng là ngắt động cơ đó trên xe máy điện đó, nên cái việc khởi hành ngang dốc đối với xe này thì cực kỳ là bất tiện. Dốc càng cao á mà bạn càng chở nặng á, thì tốt nhất nên xuống xe dắt bộ, tắt máy nha các bạn,
Nếu bạn không muốn bị cái tai nạn là đụng người đằng trước, hay là nó bị trượt bánh, nó va vào người đằng sau, thì mình sẽ làm riêng một cái video để nói về cái vấn đề nhức nhối này. Nếu bạn không quen điều khiển chiếc xe này, các bạn hãy đăng ký theo dõi kênh của mình để xem cái video đó trong tương lai nhé. Và đó là tất cả những gì bất tiện nhất khi sử dụng chiếc xe VinFast Clara này mà mình góp nhặt được sau một thời gian dài sử dụng chiếc xe. Mọi thắc mắc về xe xin các bạn vui lòng để lại comment bên dưới video nhé. Hãy để lại một like để ủng hộ Hưng và đăng ký kênh để theo dõi tiếp những video tiếp theo của Hưng trong tương lai các bạn nhé. Xin cảm ơn, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.